Trong video trước, bạn đã thấy cách làm cho một mạng neuron xuất ra 4 số BX, FY, BH và BW để xác định hộp giới hạn của một đối tượng mà bạn muốn mạng neuron định vị. Trong các trường hợp tổng quát hơn, bạn có thể có một mạng neuron chỉ xuất ra tọa độ X và Y của các điểm quan trọng trong ảnh, đôi khi được gọi là các điểm mốc mà chúng ta muốn mạng neuron nhận ra. Hãy để tôi cho bạn xem một vài ví dụ. Giả sử bạn đang xây dựng một ứng dụng nhận dạng khuôn mặt và vì lý do nào đó, bạn muốn thuật toán cho bạn biết đâu là góc mắt của một người. Vì vậy, điểm đó có tọa độ X và Y. Vì vậy, bạn có thể chỉ cần có một mạng neuron với lớp cuối cùng này và cho nó xuất ra thêm 2 số nữa, mà tôi sẽ gọi là LX và Y để cho bạn biết tọa độ của góc mắt đó của người đó. Bây giờ, nếu bạn muốn biết tất cả 4 góc của mắt thực sự là của cả hai mắt thì sao? Vì vậy, nếu chúng ta gọi các điểm thứ nhất, thứ hai, thứ ba và thứ tư đi từ trái sang phải, thì bây giờ bạn có thể sửa đổi mạng neuron để xuất ra L1X, L1Y cho điểm thứ nhất và L2X, L2Y cho điểm thứ hai. Và cứ như vậy, để mạng neuron có thể xuất ra vị trí ước tính của tất cả 4 điểm đó trên khuôn mặt của người đó. Nhưng nếu bạn không chỉ muốn 4 điểm đó thì sao? Nếu bạn muốn xuất ra điểm này, và điểm này, và điểm này, và điểm này, bạn biết đấy, dọc theo mắt, có thể xuất ra một số điểm chính dọc theo miệng, để bạn có thể trích xuất hình dạng miệng, và cho biết người đó đang cười hay cau mày. Có thể trích xuất một vài điểm chính dọc theo các cạnh của mũi, nhưng bạn có thể xác định một số vì mục đích tranh luận. Hãy nói là 64 điểm hoặc 64 điểm mốc trên khuôn mặt. Thậm chí có thể một số điểm, bạn biết đấy, giúp bạn xác định cạnh của khuôn mặt, xác định đường viền hàm. Nhưng bằng cách chọn một số điểm mốc và tạo một tập huấn luyện được gắn nhãn có chứa tất cả các điểm mốc này, thì bạn có thể có mạng neuron cho bạn biết đâu là tất cả các vị trí chính hoặc các điểm mốc chính trên khuôn mặt. Vì vậy, những gì bạn làm là bạn sẽ có hình ảnh này. Bạn biết đấy, khuôn mặt của người đó làm đầu vào, cho nó đi qua một mảng tích chập, và có một mảng tích chập, sau đó có một số tập hợp các đặc trưng, có thể cho nó xuất ra 0 hoặc 1, như có khuôn mặt trong này hay không, và sau đó cho nó xuất ra L1X, L1Y, và cứ thế cho đến L64X, L64Y. Và ở đây tôi đang sử dụng L để đại diện cho điểm mốc, landmark. Vì vậy, ví dụ này sẽ có 129 đơn vị đầu ra. Một cho có khuôn mặt hay không, và sau đó nếu bạn có 64 điểm mốc, đó là 64 nhân 2. Vì vậy 128 cộng một đơn vị đầu ra. Và điều này có thể cho bạn biết liệu có khuôn mặt cũng như tất cả các điểm mốc chính trên khuôn mặt ở đâu. Vì vậy, bạn biết đấy, đây là một khối xây dựng cơ bản cho nhận dạng cảm xúc từ khuôn mặt. Và nếu bạn đã chơi với Snapchat và các bộ lọc giải trí khác, bạn biết đấy, các bộ lọc thực tế tăng cường AR, như các bộ lọc Snapchat có thể, tôi không biết, vẽ vương miện trên mặt và có các hiệu ứng đặc biệt khác. Có thể phát hiện các điểm mốc này trên khuôn mặt cũng là một khối xây dựng quan trọng cho các hiệu ứng đồ họa máy tính. Làm biến dạng khuôn mặt hoặc vẽ trên nhiều hiệu ứng đặc biệt như đặt vương miện hoặc mũ trên đầu một người. Tất nhiên, để huấn luyện một mạng như thế này, bạn sẽ cần một tập huấn luyện được gắn nhãn. Chúng tôi có một tập hợp các hình ảnh cũng như các nhãn y, nơi mọi người, nơi ai đó sẽ phải trải qua và chú thích tỉ mỉ tất cả các điểm mốc này. Một ví dụ cuối cùng, nếu bạn quan tâm đến phát hiện tư thế của người, bạn cũng có thể xác định một vài vị trí chính như trung điểm của ngực, vai trái, khuỷu tay trái, cổ tay, v.v. Và chỉ cần có một mạng neuron, bạn biết đấy, kiểu như chú thích các vị trí chính trong tư thế của người đó. Và bằng cách có một mạng neuron xuất ra tất cả các điểm mà tôi đang chú thích, bạn cũng có thể có mạng neuron xuất ra tư thế của người đó. Và tất nhiên, để làm điều đó, bạn cũng cần chỉ định các điểm mốc chính này, như có thể L1X và L1Y là trung điểm của ngực xuống đến có thể là L32X, L32Y. Nếu bạn sử dụng 32 tọa độ để chỉ định tư thế của người đó,
Vì vậy, ý tưởng này có vẻ khá đơn giản là chỉ cần thêm một loạt các đơn vị đầu ra để xuất ra tọa độ xy của các điểm mốc khác nhau mà bạn muốn nhận ra. Để rõ ràng, danh tính của điểm mốc một phải nhất quán trên các hình ảnh khác nhau. Giống như có thể điểm mốc 1 luôn là góc này của mắt, điểm mốc 2 luôn là góc này của mắt, điểm mốc 3, điểm mốc 4, v.v. Vì vậy, các nhãn phải nhất quán trên các hình ảnh khác nhau. Nhưng nếu bạn có thể thuê người dán nhãn hoặc tự dán nhãn cho một tập dữ liệu đủ lớn để làm điều này, thì một mạng neuron có thể xuất ra. Bạn biết đấy, tất cả các điểm mốc này mà bạn có thể giới thiệu để thực hiện các hiệu ứng thú vị khác như ước tính tư thế của một người, có thể cố gắng nhận ra cảm xúc của ai đó từ một bức ảnh, v.v. Vậy là xong phần phát hiện điểm mốc. Tiếp theo, hãy lấy các khối xây dựng này và sử dụng nó để bắt đầu xây dựng hướng tới phát hiện đối tượng.